Câu chuyện ma ngôi nhà trên Gò Mả. Tuyết, một cô gái trẻ vừa chuyển đến một ngôi nhà nhỏ ở vùng quê, vốn là quà thừa kế từ người bác quá cố. Ngôi nhà nằm trên một gò đất cao, bị bao quanh bởi cánh đồng hoang vu. Người dân trong làng đồn rằng nơi này từng là một gò mả cổ, nơi chôn cất vô số người không tên từ thời xưa. Tuy nhiên, Tuyết không để ý đến lời đồn, cô chỉ nghĩ đơn giản rằng đó là một cơ hội để sống xa phố thị ồn ào. Tối hôm chuyển đến, Tuyết cảm thấy không khí trong ngôi nhà kỳ lạ. Tường nhà dù mới sơn lại nhưng vẫn toát ra mùi ẩm mốc cũ kỹ. Cánh cửa sổ lúc nào cũng kêu kéo kẹt, ngay cả khi không có gió. Tuyết cho rằng đó là do mình chưa quen, nên cô bỏ qua và nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Đêm đó, Tuyết mơ thấy một người phụ nữ mặc áo dài trắng, mái tóc đen dài phủ kín gương mặt. Người phụ nữ đứng dưới gốc cây cổ thụ phía sau nhà, chỉ tay về phía cô mà không nói gì. Tuyết giật mình tỉnh dậy, lòng đầy bất an. Cô nhìn ra cửa sổ, ánh trăng chiếu xuống gốc cây, nơi có một bóng đen lờ mờ giống hệt người phụ nữ trong giấc mơ. Ngày hôm sau, Tuyết quyết định ra phía sau nhà kiểm tra. Dưới gốc cây, cô phát hiện mặt đất có vẻ mới bị đào xới. Tò mò, Tuyết tìm một cái cuốc để đào sâu hơn. Chưa đầy 1 mét, cô kinh hoàng khi thấy lộ ra những khúc xương trắng. Cô vội lấp đất lại và chạy vào nhà, định sẽ gọi người đến xem xét. Tối hôm đó, mọi chuyện trở nên tồi tệ. Đèn trong nhà chập chờn liên tục, tiếng kẽo kẹt từ cửa sổ dường như vang vọng khắp phòng. Trong bóng tối, Tuyết nghe thấy tiếng chân bước nhẹ trên sàn gỗ. Cô quay đầu lại và nhìn thấy người phụ nữ áo trắng từ giấc mơ. Nhưng lần này gương mặt của bà ta hiện rõ. Một khuôn mặt trắng bệch, đôi mắt trống rỗng và miệng mỉm cười méo mó. Người phụ nữ chỉ tay về phía Tuyết, miệng thì thầm những tiếng không rõ ràng. Trong khoảnh khắc, Tuyết cảm nhận một luồng khí lạnh chạy dọc sống lưng. Bà ta chỉ nói được một câu duy nhất trước khi biến mất: ngôi nhà này không thuộc về ngươi. Sáng hôm sau, Tuyết rời khỏi ngôi nhà, bỏ lại tất cả tài sản. Cô không bao giờ quay lại nữa. Người dân trong làng kể rằng kể từ đó, không ai dám bước chân lên gò mả đó, nơi bóng dáng người phụ nữ áo trắng vẫn thường hiện về mỗi khi trăng sáng. Phần 2. Lời thì thầm trong bóng tối. Sau khi rời bỏ ngôi nhà trên Gò Mả, Tuyết chuyển về sống tại một căn phòng trọ nhỏ ở thị trấn gần đó. Cô hy vọng có thể thoát khỏi những ký ức kinh hoàng, nhưng mọi thứ dường như không hề kết thúc. Một tuần sau khi rời đi, Tuyết bắt đầu cảm thấy những hiện tượng kỳ lạ. Ban đêm, khi cô nằm ngủ, tiếng gió rít ngoài cửa sổ mang theo những âm thanh lạ lùng, giống như tiếng thì thầm của một ai đó. Ban đầu Tuyết nghĩ đó chỉ là tiếng gió, nhưng càng lắng nghe, cô càng chắc chắn rằng những tiếng nói ấy gọi tên mình. Tuyết. Tuyết. Một đêm nọ, Tuyết thức dậy giữa chừng vì cảm giác nghẹt thở. Trong bóng tối, cô thấy một bóng người mờ mờ đứng ngay góc phòng. Là người phụ nữ áo trắng. Tuyết hoảng sợ bật đèn, nhưng bóng đèn lập tức nhấp nháy rồi tắt phụt. Trong ánh sáng yếu ớt, gương mặt trắng bệch kia lại xuất hiện. Đôi môi mấp máy. Trả lại! Trả lại! Tuyết không hiểu bà ta muốn gì, nhưng trong lòng cô nảy sinh một suy nghĩ. Liệu việc đào đất dưới gốc cây hôm đó có làm kinh động đến linh hồn? Cô cảm thấy mình phải tìm cách giải quyết trước khi mọi thứ trở nên tồi tệ hơn. Ngày hôm sau, Tuyết quay về làng để gặp ông Năm, một người lớn tuổi nổi tiếng hiểu biết về những chuyện tâm linh trong vùng. Nghe Tuyết kể lại mọi việc, ông Năm thở dài. Cô không nên đụng đến gò đất đó. Người ta chôn ở đó đều là oan hồn, không có nơi nương tựa. Đụng vào thì dễ mà chuộc lỗi thì khó. Đêm đó, Tuyết mơ thấy người phụ nữ áo trắng một lần nữa. Nhưng lần này, bà ta không còn đáng sợ. Khuôn mặt bà dường như dịu lại, ánh mắt buồn bã nhìn Tuyết. Giọng nói thì thầm vang lên trong gió. Cảm ơn, hãy để chúng ta yên. Khi tỉnh dậy, Tuyết cảm thấy lòng nhẹ nhõm. Từ hôm đó, những hiện tượng kỳ lạ dần biến mất. Tuyết quyết định bán lại ngôi nhà trên Gò Mả và dùng số tiền đó để làm việc thiện. Cô không bao giờ quên những gì đã xảy ra, và mỗi năm vào ngày rằm tháng 7, Tuyết luôn quay về gò đất, thắp nhang và cầu nguyện cho những linh hồn lang thang được siêu thoát. Phần 3. Tiếng gọi từ quá khứ. Tưởng chừng mọi chuyện đã kết thúc, nhưng vài tháng sau, Tuyết lại gặp những hiện tượng kỳ lạ. Một đêm, khi đang ngồi đọc sách trong phòng trọ, cô bỗng nghe tiếng gõ cửa. Đồng hồ chỉ đúng nửa đêm. Tuyết mở cửa, nhưng ngoài hành lang hoàn toàn vắng lặng. Khi quay vào, cô bất giác cảm thấy lạnh sống lưng. Trên bàn làm việc của cô, chiếc gương nhỏ bất ngờ đổ xuống, dù không có ai chạm vào.
Cầm chiếc gương lên, Tuyết giật mình khi thấy trong gương không chỉ phản chiếu khuôn mặt mình mà còn bóng dáng mờ mờ của người phụ nữ áo trắng đứng phía sau. Tuyết quay phát lại nhưng không có ai. Cô hoảng hốt đóng cửa, tắt đèn và lên giường trùm kín chăn, lòng cầu mong đó chỉ là ảo giác. Đêm hôm sau, Tuyết nằm mơ thấy mình đứng trong một căn phòng tối om, lạnh lẽo. Trong giấc mơ, người phụ nữ áo trắng xuất hiện. Lần này, bà ta không còn đứng xa mà lại tiến sát về phía Tuyết. Giọng nói khàn đục vang lên: "Ngươi đã quên lời hứa." Họ vẫn chưa được yên. Tuyết choàng tỉnh, lòng đầy lo âu. Sáng hôm sau, cô đến tìm ông Năm một lần nữa. Nghe xong câu chuyện, ông Năm im lặng một lúc lâu rồi nói: "Lễ vật lần trước chỉ là tạm thời. Những linh hồn ở Gò Mả không thể siêu thoát nếu không có nơi nương tựa." Ông khuyên Tuyết dựng một am nhỏ tại ngôi nhà cũ để các linh hồn có chỗ trú ngụ. Tuyết miễn cưỡng đồng ý, dù trong lòng vẫn sợ phải quay lại nơi đó. Ngày hôm sau, cùng với ông Năm và vài người dân làng, Tuyết mang theo nhang, nến cùng một tượng Phật nhỏ để lập am. Khi đặt tượng Phật vào vị trí, Tuyết cảm thấy bầu không khí xung quanh dịu lại, như thể có một luồng năng lượng an lành bao phủ. Đêm đó, Tuyết mơ thấy người phụ nữ áo trắng lần cuối. Khuôn mặt bà đã thay đổi, hiền hòa hơn. Trước khi tan biến, bà khẽ gật đầu và nói: "Cảm ơn, từ nay mọi chuyện sẽ bình yên." Kể từ đó, Tuyết không còn gặp bất kỳ hiện tượng tâm linh nào nữa. Nhưng mỗi năm, cô vẫn trở về thăm ngôi am nhỏ, thắp hương và cầu nguyện, giữ lời hứa với những linh hồn trên Gò Mả.